Xin chào các siêu nhân đã quay lại với series Lật tẩy Ielts 7 của Thầy Tú Phạm. Series giúp các bạn vén bức màn bí mật của những chiến lược luyện thi Ielts bên 7.0 trở lên một cách hiệu quả nhất và nhanh nhất. Không màu mè gì hết và cũng không lý thuyết gì cả. Hôm nay mình sẽ làm một cái bài Ielts listening full test từ đầu tới cuối. Nếu bạn vẫn còn chưa có nhiều kinh nghiệm xử lý bài thực chiến thì clip này chính là dành cho bạn. Trong clip này thì làm tới đâu thì mình sẽ giải thích luôn từ đó để các bạn có thể dễ dàng bám theo. Đầu tiên này sẽ là cái việc gạch chân keywords và chuẩn bị cho cái phần actual listening như thế nào, đoán cái đáp án có khả năng như thế nào. Sau đó thì sẽ là cái phần mà bám theo cả cái mạch người ta nói từ đâu thì mình làm cái nào để luôn luôn bám được theo sát. Và tiếp theo sẽ là cái phần chốt được cái cuối cùng là ý của người nói là cái gì, loại bỏ những cái distractors. Còn một phần nhỏ nhỏ nữa mình cũng chắc chắn là sẽ đề cập ở đây. Đó là cái phần phân biệt giữa số ít số nhiều trong các trường hợp khác nhau nếu có trong bài. Bài mà mình chọn làm trong ngày hôm nay chính là Cambridge Ielts 15 cuốn mới nhất và test số 2. Bắt đầu làm bài, mình sẽ bật file audio nha. Test 2. This is the Test 2. IELTS listening test. Ok, thời gian đầu tiên của chúng ta sẽ là đọc xem bài này nói về cái gì. Mọi người thì hay khuyên là đọc thẳng part 4, section 4 gì đó, nhưng mà mình thì mình không có thói quen như vậy. Mình sẽ đọc thẳng cái section 1 này luôn. Cái thời gian đầu tiên hội giới thiệu mình đừng có nghe cái gì cả, mình cứ tập trung vào cái bài của mình đọc thôi. Đây là một cái festival có 4 thời điểm. Mỗi ngày có một hoạt động concert, ballet, play và một cái show gì đó. Performers tới từ Canada. Công ty tên là gì? Như vậy đây là sẽ là name. Thường thì name sẽ là spelling này. Type of play thì sẽ là comedy này, vở kịch này. Và có had a good, có một cái gì phẩm chất nào đó. Và show is called, đây cũng sẽ là một cái name này. Ok. Phía dưới thì họ sẽ làm workshop, thì họ sẽ making cái loại đồ ăn type food. So children sẽ making workshop thì chắc là mất một item nào đó, có thể là đồ chơi chẳng hạn. Phía dưới sẽ là making toys from thì chỗ này sẽ là chất liệu rồi, material. Ok. Swimming in the, bơi thì chỗ này sẽ là một cái từ gì đó liên quan đến nước này. Walking in the woods này. Good morning. You're through to the Tourist Information Office. Tim speaking. How can I help you? Oh, hello. Could you give me some information about next month's festival, please? Okay, My family and I will be staying in the town that week. Of course. Well, it starts with a concert on the afternoon of the 17th. Oh, I heard about that. The orchestra and singers come from the USA, don't they? They're from Canada. Okay, from Canada. They're very popular over there. They're going to perform a number of well-known pieces that will appeal to children as well as adults. That sounds good. My whole family are interested in music. The next day, the 18th, there's a performance by a ballet company called Eustatis. Sorry? The name is spelled E-U-S-T-A-T-I-S. They appeared in last year's festival and went down very well. Again, their program is designed for all ages. Good. I expect we'll go to that. I hope there's going to be a play during the festival. Ok, như vậy là nhắc đến play này. You're Cái việc bám theo bài rất là quan trọng nha. On the 19th and 20th, a local amateur group are performing one written by a member of the group. It's called Jemima. That'll be on in the town hall. They've already performed it 2 or 3 times. I haven't seen it myself, but the review in the local paper was very good. Okay, cái good chính là cái review. For children? Yes. In fact, it's aimed more at children than at adults. So both performances are in the afternoon. And what about dance? Will there be any performances? Chị đã nhắc đến Yes, also on the 20th, but in the evening. Đúng vào buổi A tối luôn, professional như vậy company chính is là putting on a show of modern pieces with electronic music by young composers. The show is about how people communicate. Or fail to communicate with each other. So it's got the rather strange name, chat. I suppose that's because that's something we do both face to face. Cái từ chat này chắc chắn họ không spell rồi, tại vì từ này họ sẽ expect là thí sinh sẽ cần phải biết được. Before you hear the rest of the conversation, you have some time to look at questions 5 to 10.
Nó sẽ 5 to 10 còn gì không. Phía dưới walk in the woods này, led by an expert on, thì expert on cái gì đó. Ok, thì đây sẽ là tên của một cái job của expert. See the festival's organizers, xem cái gì thì sẽ có nhiều thông tin hơn, thì có thể là web này, hoặc có thể là tờ thông tin khác nhau. Ok, chúng ta sẽ xem người ta nói về cái gì nhé. And answer questions 5 to 10. Now there are also some workshops and other activities. Okay, đang nói tới They'll workshop all này. take place at least once every day, so everyone who wants to take part will have a chance. Good. We're particularly interested in cookery. You don't happen to have a cookery workshop, do you? We certainly do. It's going to focus on how to make food part of a healthy lifestyle. And it'll show that even sweet things like cakes can contain much less sugar than they usually do. That might Như be vậy worth thì cái chỗ mà người ta bảo healthy We're trying to lifestyle. encourage our children to cook. Another workshop is just for children. Cái này chắc And là cái này that's rồi. on creating posters to reflect the history of the town. Như vậy The anh aim ấy đang nói đến is to make posters children này. aware of how both the town and people's lives have changed over the centuries. Ok, đúng là một The results item. will be Các exhibited bạn in the lưu ý số community nhiều rất là center. quan trọng. Then the other workshop is in toy making. Toy and making that's for đây rồi. adults only. For adults đang nói tới why đây rồi. that? Because it involves carpentry. Carpentry. Participants will be making toys out of wood. Đã So là there'll be a lot of sharp đã là chisels carpentry and thì chắc other chắn chỗ này tools sẽ là around. wood. It makes sense to keep children away Lúc from này it. thì Exactly. mình nghe lại cái từ wood chỉ để Now, let confirm me thôi. tell you about some of the outdoor activities. There'll be supervised wild swimming. Wild swimming? What's that? It Bơi. just means swimming in natural waters rather Bơi than ở a nước swimming tự pool. nhiên. Oh, okay. Nhưng mà In a một lake, từ thì for vẫn chưa thể instance. điền vào đây. Yes. Ok, There's như a vậy beautiful anh one ấy đã just outside confirm the đây chính là town, lake. and that'll be the venue for the swimming. There'll be lifeguards on duty, so it's Yeah, từ dưới suitable trên for cũng là một all từ. ages. And finally, Không thể vấn đề, there'll tức be là a chỗ này được một từ walk rồi. in some nearby À, woods chị anh nào nói every đến day. walk này. The leader is an expert on insects. Ok, He'll anh show ấy some that live in the woods and how important they là are for một the environment. chuyên gia về côn So trùng. there are going to be all sorts of different things to do during the festival. There certainly are. If you'd like to read about how the preparations for the festival are going, the festival organizer is keeping a blog. Ok, như vậy là Just một cái search blog. online for the festival Mình website, đoán là web mà cuối and cùng you'll lại là find blog. it. Well, thank you very much for all the information. You're welcome. Ok, như vậy đã Goodbye. xong. Phần này rồi chắc chắn là chúng ta không cần phải lo lắng gì. Sẽ sang part 2 luôn. Part 2 hỏi về Minster Park. Cái có một khoảng thời gian kiểu check, bỏ qua đi, đừng có check không ra cái gì đâu. Đọc luôn. The park was originally established, được xây dựng, được khánh thành lần đầu tiên. Một cái amenity được cung cấp bởi City Council. Cái này cũng quan trọng này. Đó. Sau đó thì as land này, belonging to a private house, a shared area, được tạo nên bởi cộng đồng. Như vậy nó là của cộng đồng, của thành phố, cung cấp bởi thành phố, hay là một cái của một sở hữu tư nhân. Statue, tượng của Diane Gosforth, thì cô ấy là một cái người dân này, đã lead một cái campaign này, đã giúp đỡ cho việc đó này. Cô ấy là council member này, cô ấy đã là một cái senior worker. Như vậy là worker là resident hay là council. Trên tranh thế giới thứ nhất này thì dùng để làm gì? Tập luyện này, trồng rau này, lính tập luyện, hay để public meetings. Ok, thông thường thì nếu mình làm ấy thì mình cũng không cần phải dịch cái tiếng Việt, cứ hiểu trực tiếp vào tiếng Anh cũng nó sẽ nhanh hơn rất là nhiều. Nhưng mà trong nội dung bài hôm nay thì mình sẽ vừa làm mình vừa dịch một chút để mọi người dễ theo dõi hơn. Cái transformation of the park thì begin vào 3 năm nào? 1, 2, 3 năm. Ok. Những bài multiple choice này thì lưu ý là nó sẽ có rất nhiều bẫy, traps, và mình sẽ cần phải nghe, nó sẽ đưa ra kiểu thông tin gây nhiễu.
và mình sẽ cần phải xác định cái nào là giả vờ, cái nào là thật. Ok, chúng ta chuẩn bị bắt đầu. I'm very pleased to welcome this evening's guest speaker, Mark Logan, who's going to tell us about the recent transformation of Minster Park. Sẽ nói về Minster Park. Over to you, Mark. Thank you. I'm sure you're all familiar with Minster Park. It's been a feature of the city for well over a century, and has been the responsibility of the city council for most of that time. What perhaps isn't so well known is the origin of the park. Ok, bắt đầu origin. Unlike many public parks that started Không giống in như private nhá, đây là bẫy này. as the garden of a Như vậy large cái này là không house, phải. for instance, Minster was some wasteland. Wasteland, như vậy nó là wasteland. Nearby started planting with flowers in 1892. It was unclear who actually owned the land. Xung quanh khả năng sẽ là câu C này. Until 20 years later, when the council took possession of it. Ok. You may have noticed the statue near one of the entrances. Không có nhắc tới A. It's of Diane Gosforth, Sẽ nói tới who C played thôi. a key role in the history of the park. Đây đang nói đến Once Diane the rồi. council had become the legal owner, it planned to sell the land for housing. Ok. Many local people wanted it to remain a place that everyone could go to enjoy the fresh air and natural environment. Remember, the park is in a densely populated residential area. Ok. Diane Gosforth was one of those people. Ok, đó, cô ấy là một người của cộng đồng. Có petition và demonstration, như vậy chính là cái này rồi. Ok, như vậy cô ấy đã hỗ trợ cho campaign. Chứ không phải là council member. Ok, đang nói tới First World War rồi. And most of the park was dug up and planted with vegetables, which were sold locally. Nhắc tới vegetables. At one stage, the army considered taking it over for troop exercises. And got as far as contacting the city council, then decided the park was too small to be of use. There were occasional public meetings during the war in an area that had been retained as grass. Đây có chữ mainly này, thì sẽ không thể là cái này được. The park was turned back more or less to how it had been before 1914. Đôi khi cái thông tin thật nó đưa ra sau. Đôi khi thì nó sẽ kiểu đưa ra trước. Plans for transforming it were drawn up at various times. Ok, đang nói tới phần này. Most recently in 2013. Most recently in 2013. Nhưng mà đã bị thay đổi tới 15. Thay đổi. The changes finally got going in 2016. Vào năm này. Yep, that's it. Ok, bỏ luôn sang đây. Như vậy đây là Minster Park. Before you hear the rest of the talk, you have some time to look at questions 15 to 20. Lily Pond thì ở giữa. Rồi, từ 4 góc A, B, C, D, E, F, G, H, I. Rồi, mình sẽ có Statue of Diane Gosforth nằm ở đâu. Wooden sculptures, những cái kiểu hình tạc bằng gỗ ở đâu. Playground, maze. Maze là kiểu cái gọi là cái gì chứ mình quên mất từ tiếng Việt. Fitness area. Mê cung. Now listen thì thoảng mình quên từ tiếng Việt. Anyway, 15 to 20. Bắt đầu thôi. Okay, let me tell you about some of the changes that have been made and some things that have been retained. Những thứ gì giữ lại này. Đã nói tới sự thay đổi rồi thì sẽ có bẫy. With the river forming the northern boundary, nói tới river đây. A gate in each of the other three walls. Ok, nói tới gate. The statue of Diane Gosforth has been moved. It used to be close to the south gate. Ngày xưa gần đây. It's now immediately to the north of the lily pond. Immediately to the north, vậy thì nó chính là E rồi. Which makes it much more visible. Okay. There's a new area of wooden sculptures, which are on the riverbank, where the path from the east gate makes a sharp bend. Make a sharp bend, vậy là C. There are two areas that are particularly intended for children. For children, the playground has been enlarged and improved. And that's between the river and the path that leads from the pond to the river. Pond to the river, vậy thì nó ở đây, không còn nào nữa. Then there's a new maze, a circular series of paths separated by low hedges. That's near the west gate. Near the west gate. You go north from there towards the river
And then của turn nó left thì nó to chỉ reach có ở it. đây thôi. Turn left chính là đây. There have been tennis courts in the park for many years. Tennis court. And they've been doubled. Double. From 4 to 8. 8 cái. They're Ở đâu? still in the southwest corner of the park. Southwest where there's a right corner. angle Đây bend rồi. in the path. G. Như vậy nếu các bạn Something else nắm I'd được like to về mention hướng thì is the không khó new gì cả. fitness area. Fitness area This ở đâu? is right next to the lily pond on Right the same next to the side pond. as the west gate. Ok, west gate. Now, Nó là hướng này. as you're Đây. all Done. gardeners, I'm sure you'll Vậy like to xong bài hear này about chúng ta the đọc thẳng plants that have been chosen. bài số 3 luôn. Two groups of people in a display. Có một cái display nào đó, whatever display, được intended for là được kiểu dự định sẽ dành cho ai? Dành cho sinh viên khoa tiếng Anh, dành cho cư dân, dành cho teaching staff, dành cho học sinh mới hay là sinh viên từ các khoa khác. Ok, bài này sẽ có rất nhiều những cái distractors. Chúng ta cần phải nghe cái nào không phải thì gạch đi luôn để đỡ bị lộn xộn. Phía dưới, Kathy and Graham's two reasons for choosing ông Charles Dickens, ông này rất là nổi tiếng. Ok, xem nào. Speeches inspire. Ông ấy đã những bài diễn thuyết của ông ấy, tác phẩm đã có được attention tới vấn đề xã hội. Novels thì rất là nổi tiếng. Consulted on a number of social issues. Ông ấy được đưa ra những cái consult về những cái social issues. Reputation đã thay đổi. Alright. Chúng ta sẽ không thể đoán được gì ở đây cả, chỉ bắt đầu thôi. 21 to 24. Okay, Graham, so let's check we both know what we're supposed to be doing. Okay. Graham. So, for the university's open day, we have to plan a display on British life and literature in the mid-19th century. That's right. Literature. But we'll have some people to help us find the materials and set it up, remember? Vẫn chưa bắt đầu. At the moment, we just need to plan it. Good. So, have you gathered who's expected to come and see the display? Who expected to come là Is it for the people studying English or students from other departments? I'm not clear about đã it. nhắc tới A và E. That was how it used to be. How it used to be, như vậy không phải A và cũng không phải E. This year it's going to be part of an open day to raise the university's profile. It'll be publicized in the city to encourage people to come and find out something of what goes on here. And it's included in the information that's sent to people who are considering applying to study here next year. Ai sẽ apply? Presumably some current students and lecturers will come. I would imagine so. But we've been told to concentrate on the other categories of people. Right. Như vậy, we don't have to cover the whole range of 19th century literature, do we? No, it's entirely up to us. I suggest just using Charles Dickens. That's a good idea. Như vậy. Most people have heard of him and have probably read some of his novels or seen films based on them. So that's a good lead-in to life in his time. Exactly. And his novels show the awful conditions that most people had to live in. Cái này mình chưa chắc chắn lắm. He wanted to shock people into doing something about it. Did he do any campaigning other than writing? Yes, he campaigned for education and other social reforms and gave talks. But I'm inclined to ignore that and focus on the ông này yes, talk I agree. Nhưng mà nó speeches nhưng mà sẽ ignore. Vậy thì chỉ còn là B và đây thôi. Before you hear the rest of the discussion, B và C thôi. you have some time to look at questions 25 to 30. 25 to 30 thì xem nào. Các tác phẩm khác nhau. Pickwick Paper, Oliver Twist, Nicholas Nickleby, Martin Chuzzlewit, Bleak House, Little Door. Mình chưa bao giờ đọc mấy cái tên này cả, trừ Oliver Twist thì khá là nổi tiếng. Đối với cả mình thì có thể bạn khác sẽ đọc nhiều hơn. Poverty, Education, Travels, Entertainment, Crime and the Law, Wealth, Medicine, A Woman's Life. And answer questions 25 to 30. Cái này nó sẽ nói theo đúng trình tự luôn. So now shall we think about a topic linked to each novel? Yes, I've printed out a list of Dickens's novels in the order they were published, in the hope you'd agree to focus on him. Theo trình tự thời gian luôn. You're lucky I did agree.
Let's have a look. Okay, the first was the Pickwick Papers, published in 1836. Nói về cái gì đây? It was very successful when it came out, wasn't it? Này. And was adapted for the theatre straight away. There's an interesting point, though, that there's a character who keeps falling asleep. And that medical condition was named after the book, Pickwickian syndrome. Oh, so why don't we use that as the topic and include some quotations from the novel? Right. Yeah. Next is Oliver Twist. Một cái loại liên quan đến ngủ. Poverty. Maybe something less obvious. Maybe something less obvious thì không phải là A rồi. Oliver is taught how to steal, isn't he? How to we steal. could use that to illustrate the fact that very few children went to school, particularly not poor children, so they learned in other ways. They learn in other ways. Nó còn nói cả liên quan tới steal, nghĩ là liên quan đến crime, nhưng mà cái này rõ ràng hơn. Actually, he taught in a really cruel school, didn't he? That's right. But there's also the company of touring actors that Nicholas joins. We could do something on theatres and other amusements of the time. Theatre, amusement, vậy we don't want only the bad things, do we? Okay. Mình vẫn chưa biết là Nickelby hay Nickelby. Martin Chuzzlewit? Martin Chuzzlewit. He goes to the USA, doesn't he? Đi tới USA. And Dickens himself had been there a year before and drew on his experience there in the novel. I wonder though, the main theme is selfishness. Selfishness. So we could do something on social justice. Social justice? No, too general. No. Let's keep to your idea. Okay. I think it would work well. Không phải rồi, như vậy nó quay lại về travels, nên sẽ là C. That's my favorite of his novels. Yes, mine too. Oh. Bleak his House. satire of the legal system is pretty powerful. That's legal. True. But think about Esther, the heroine. As a child, she lives with someone she doesn't know is her aunt, who treats her very badly. Then she's very happy living with her guardian, and he puts her in charge of the household. And at the end, she gets married, and her guardian gives her and her husband a house, where of course they're very happy. Yes, I like that. Yeah. What should we take next? Little Dorrit? Old Mr. Dorrit has been in a debtor's prison for years. So was Dickens's father, wasn't he? That's right. What about focusing on the part when Mr. Dorrit inherits a fortune and he starts pretending he's always been rich? Fortune Good idea. Wealth. Okay. So next we need to think about what materials we want to illustrate. Nói chung ở cái bài này các bạn chỉ cần nghe được là người ta đang nhắc tới cái gì này, sau sẽ có một người kia confirm lại hoặc là đúng hoặc là sai. Đúng thì kiểu sướng nhất, mà sai thì phải back về cái ý phía trước để đòi hỏi khi làm mình phải trí nhớ phải tốt một chút. Bây giờ làm chuyển sang hẳn part 4 luôn. Chương trình về nông nghiệp ở Mozambique. Program về organize thế nào? Focus on a dry, vùng này ít mưa này. Chiqualaquala district. Limpopo, đọc mấy cái này méo cả mồm ha. Dependent charcoal as a source of income. Mình thường đọc từ trên xuống dưới, ngay cả khi đó có phải là câu hỏi không, để nắm được cái mạch của bài ấy. Cái gì thực nó là main priority để đảm bảo nguồn cung cấp nước này. Most of the work thì by farmers associations were done by. Công việc của farmer thì được làm bởi ai đó, cái gì đó, dụng cụ gì đó, who knows. Then a fence area were created to keep animals. Program provided cái gì for the fence và cái gì cho suitable crops. Fences là hàng rào và cái gì đó cho crops. The farmers provided labor. Người nông dân cung cấp labor và cái gì for the fences for their land. Chưa rõ là cái gì mà có thể sử dụng được cho hàng rào. Bắt 6 further developments. Về sau thì phát triển đến là marketing produce sometimes difficult due to a lack of marketing thì thiếu cái gì đó, biết đâu thiếu tiền gì đó, vân vân. Training was therefore provided. Training thì đã được cái method of food gì đó ở đây liên quan đến tiền, hoặc có thể không cái khác ngoài tiền. Farmers okay, phải bắt đầu phải nghe rồi. Còn vài cái mình không nghe kịp, nhưng mà cái mạch của bài part 4 thì rất là quan trọng. Miss một chút có thể kiểu sai vài câu liền luôn.
in Chiqualaquala district near the Limpopo River. Limpopo. This is a dry and arid region with unpredictable rainfall. Because of this, people in the area were unable to support themselves through agriculture, and instead they used the forest as a means of providing themselves with an income, mainly by selling charcoal. However, this was not a sustainable way of living in the long term, as they were rapidly using up this resource. To support agriculture in this dry region, the program focused primarily on making use of existing water resources from the Limpopo River by setting up systems of irrigation, which would provide a dependable water supply for crops and animals. The program worked closely with the district government in order to find the best way of implementing this. The region already had one farmers association, and it was decided to set up two more of these. These associations planned and carried out activities including water management, livestock breeding and agriculture. And it was notable that in general, women formed the majority of the workforce. It was decided that in order to keep the crops safe from animals, both wild and domestic, special areas should be fenced off where the crops could be grown. The community was responsible for creating these fences, but the program provided the necessary wire for making them. Once the area had been fenced off, it could be cultivated. The land was dug so that vegetables and cereals appropriate to the climate could be grown. And the program provided the necessary seeds for this. Seeds for the crops. The program also provided pumps so that water could be brought from the river in pipes to the fields. However, the labor was all provided by local people. And they also provided and put up the posts that supported the fences around the fields. Như vậy khi mà nhắc tới cái này thì cái này sẽ tới rất là liền. Posts kiểu. Once the program had been set up, its development was monitored carefully. The farmers were able to grow enough produce not just for their own needs, but also to sell. However, getting the produce to places where it could be marketed was sometimes a problem, as the farmers did not have access to transport, and this resulted in large amounts of produce, especially vegetables, being spoiled. This problem was discussed with the farmers' associations, and it was decided that in order to prevent food from being spoiled, the farmers needed to learn techniques for its preservation. There was also an additional initiative that had not been originally planned, but which became a central feature of the program. This was when farmers started to dig holes for tanks in the fenced-off areas, and to fill these with water and use them for breeding fish, an important source of protein. After a time, another suggestion was made by local people which hadn't been part of the program's original proposal, but which was also adopted later on. They decided to try setting up colonies of bees, which would provide honey both for their own consumption. Các bạn sẽ cần phải nghe được cả số nhiều, nhưng mà chỗ này kể các bạn không nghe số nhiều thì cũng tự biết điền S vào thôi. Ngữ pháp rất là quan trọng. Số ít số nhiều rất quan trọng. First of all, it tells us that in dry, arid regions,
If there is access to a reliable source of water, there is great potential for the development of agriculture. In Chiqualaquala, there was a marked improvement in agricultural production, which improved food security and benefited local people by providing them with both food and income. Có food, however, income. It's important to set realistic timelines for each phase of the program, especially for its design, as mistakes made at this stage may be hard to correct later on. Như vậy mình đã xong câu 40. Còn lại chắc không có gì nữa, nó chỉ kiểu đưa vào để mục đích kiểu làm mình cảm thấy bối rối thôi. Nói chung nếu mà câu trả lời nó ra kiểu quá sát nhau ấy thì cũng khó, mà nếu mà nó đưa ra cách xa quá thì cũng dễ bị kiểu miss khi mà bạn kiểu quá kiểu đầu óc phải nghĩ đến rất là nhiều thứ ấy. Nhưng mà nếu bạn nào có kinh nghiệm thì quan trọng nhất của bài 4 là kiểu nghe được đúng cái mạch của nó và không bị lệch mạch thì sẽ không sao cả. Ok, như vậy thì mình đã làm xong bài rồi và bây giờ thì mình sẽ rất là hồi hộp để có thể chuẩn bị check đáp án. Ok, you status, đúng rồi này. Đúng rồi thì ok, that's good. You status, đúng rồi này. Đây, để mình review đúng này. Dance, đúng rồi này. You status này, review này, dance này, chat. Viết hoa viết thường các bạn không cần care đâu, tại vì họ không có chấm điểm cái đó, đúng chữ là được. Healthy đúng rồi này, posters đúng rồi này, wood đúng này, lake đúng rồi này, insects có số nhiều đúng này, blog đúng rồi này. Part 1 không có gì, sang part 2. Part 2 này dễ sai hơn. Shared area đúng, đáp án C đúng rồi này. A này, A. Resident chắc là resident rồi. Growing vegetables đúng rồi này. Câu 14, 2016 đúng rồi. Đoạn này có mấy cái bẫy. Ok, cái math này khả năng cũng không khó lắm. Mình rất thích cái bài về math tại vì mình định hướng tương đối là nhanh. ECBAGD, ECBAGD. Yep, không sai gì nào, chắc chắn là bài này phải đúng hết rồi. Ok. Và math rất là clear ấy. Không phải lo lắng gì hết. Chúng ta nhìn tiếp sang các câu từ 21 tới 30. 21, 22, BD. Đúng rồi, sau đó là BC, exactly. Vậy đúng mấy câu này rồi. Mấy câu phía dưới. Xem nào, GB, yeah. GBD, CHF, yep, tất nhiên rồi. Trong này chỉ có mỗi một cái câu mà mình hơi lúc nãy làm mình cảm thấy không chắc chắn lắm là câu về medicine. Nhưng mà bởi vì nó cũng chẳng có phương án nào tốt hơn. Nếu mà có gì liên quan đến health thì mình sẽ hơi bối rối hơn một tí, nhưng mà chỗ này là đủ để chọn rồi. Từ 31 tới 40 thì sao? Yep, đây có câu irrigation là một từ khó. Nếu mà bạn nào không biết từ irrigation này thì sẽ khó để điền. Women tất nhiên rồi. Wire, họ cho cả số nhiều này. Lúc nãy mình không nghe thấy cái chỗ có số nhiều. Seeds, mình làm số nhiều, làm gì có chỗ là số ít rồi nhỉ? Nhưng mà hiện đáp án của mình là đúng rồi. Mở ngoặc đóng ngoặc có nghĩa là đáp án nào cũng được. Post, yep, post, đúng rồi này. Cái từ mình nghe được chữ post mình đoán đấy là sẽ là kiểu các kiểu biển báo hoặc cái biển lên bên trên cái fences này, không biết nó có nghĩa nó khác không, nhưng mà cái pronunciation như vậy thì chỉ có từ này thôi. Lack of transport tất nhiên rồi. Preservation, từ này cũng không khó lắm, mình nghĩ cái từ không khó là từ irrigation. Cái đoạn mà đào hố là cái đoạn khá là lòng ngoằng. Mà fill water vào thì bạn nào điền water vào thì chắc nó là sai, thì vì sau đó water đấy phải dùng để kiểu breed cái con fish này cơ. Đó. Rồi bạn nào nghĩ là fishes ở đây cũng đúng, không hiểu tại sao nhưng mà nghe là fish mà. Bees, okay, có số nhiều, thiếu s là sai. Và cuối cùng là design. Câu cuối này design, cái chỗ này mình nhớ cái nói là it's design thì phải. Đó, thì cái công đoạn là design này rất là quan trọng đúng không? Ok, ở đây thì rất là may mắn mình không có làm sai câu nào và bài này mình làm được 40 trên 40. Rất là may mắn là đây là lần đầu tiên mình làm bài này nhưng mà kết quả nó cũng không quá tệ đúng không nào? Nhưng mà nếu mà các bạn có làm sai thì cũng như cái kỹ năng reading thôi, các bạn đừng lo, chúng ta hãy check lại, hãy nghe lại thật kỹ cái câu mình sai, có thể mở transcript ra để tìm hiểu cụ thể từng chữ một là thế nào, định vị được lý do của lỗi sai, đó là do các bạn không có đủ từ vựng này, không có đủ ngữ pháp, hay là các bạn không biết phát âm của từ đó. Mà nếu mà tất cả mọi thứ mà chúng ta đã ok rồi thì không có lý do gì chúng ta sai. Quan trọng nhất sẽ là học được gì từ những lỗi sai đó. Thông thường với cả một bài như thế này
mình nghe nếu mà có lỗi sai thì mình sẽ bỏ ra thêm khoảng 15-20 phút nữa để mình tập trung cho những cái lỗi sai đó. Còn với riêng cái clip này thì bởi vì mình đã làm từ đâu, mình giải thích rất là kỹ từ đấy rồi. Hy vọng là cái tư duy làm bài của mình trong thực chiến thì cũng có thể giúp đỡ được các bạn trong quá trình các bạn luyện về sau. Còn bây giờ thì nếu các bạn muốn đạt được Ielts 7.0 trở lên, các bạn chỉ cần quyết tâm thôi. Còn phương pháp các bạn hãy follow series lật tẩy Ielts 7 của thầy Tú Phạm. Các bạn hãy click like này, subscribe kênh của thầy để nhận được thật nhiều tips học Ielts hay các bạn nhé. Xin chào!